Đây là loài ong bắp cày châu Á đáng sợ nhất thế giới. Chỉ cần 30 con ong bắp cày là có thể tàn sát 30.000 con ong mật trong 3 giờ. Ngay cả những con ong mật có trang bị vũ khí tự nhiên cũng hoàn toàn không có khả năng chống trả trước sự hung hãn của chúng. Ong bắp cày có thể dài tới 5 cm, cá thể lớn nhất thậm chí đạt tới kích thước kinh hoàng 7,6 cm. Đây cũng là loài ong bắp cày lớn nhất trên thế giới. Chiếc hàm sắc bén và đầy sức mạnh là vũ khí tấn công chúng thường xuyên sử dụng. Ngoài ra, phần đuôi còn có một ngòi độc dài 6 mm. Nọc độc của chúng chứa các enzyme ăn mòn mạnh cùng độc tố kích thích hệ thần kinh. Chỉ cần 3 đến 5 cú chích là đủ khiến một người trưởng thành tử vong. Vì vậy chúng còn mang một biệt danh đáng sợ, đó là ong sát thủ, hay chính là loài ong bắp cày khổng lồ mà chúng ta thường nhắc đến. Đây là một con ong chúa vừa sống sót qua mùa đông và sắp tỉnh lại. Chiếc bụng nặng trĩu đang mang theo hy vọng của những sinh mệnh mới, và cũng gánh trên mình sứ mệnh tàn khốc, đó là xây dựng một đế quốc đẫm máu. Cơn đói thúc ép nó phải nhanh chóng kiếm ăn. Lúc này nó chỉ có thể dựa vào việc hút chút nhựa từ cành cây để duy trì thể lực. Sống sót chỉ là bước khởi đầu. Nó phải nhanh chóng tạo ra một đội quân. Một đội quân cuồng bạo, được tạo nên từ chính những đứa con của nó, đủ sức khiến cả thung lũng run sợ. Nó dựng chiếc tổ đầu tiên bên bờ sông và cẩn thận đẻ xuống quả trứng đầu tiên. Đó sẽ là những chiến binh đầu tiên của đế quốc tương lai. Để tìm thức ăn cho con non, nó nỗ lực kiếm bất cứ thứ gì có thể ăn được. Ngay cả khi chạm trán loài bọ ngựa, một kẻ săn mồi cực kỳ nguy hiểm, nó cũng không lùi bước. Bọ ngựa có kích thước lớn hơn nó rất nhiều và sở hữu khả năng tấn công cực mạnh. Chỉ cần sơ suất một chút, nó có thể bị phản công và chết ngay. Nhưng lúc này, ong chúa đã không còn đường lui. Những đứa con đang chờ được nuôi dưỡng trong tổ chính là hy vọng để nó tiếp tục sống sót. Cuối cùng, nó đã lật ngược tình thế và giết chết con bọ ngựa. Nó nhai con mồi thành dạng hồ mềm để mang về cho ấu trùng. Dưới sự chăm sóc tận tình của nó, ấu trùng lớn lên rất nhanh. Chẳng mấy chốc, chúng sẽ trở thành những trợ thủ đắc lực của mẹ. Mỗi ấu trùng đều có một cặp hàm sắc nhọn. Chúng liên tục cọ sát vào thành tổ để rèn luyện lực cắn, hoặc báo cho mẹ biết mình đang đói. Chẳng bao lâu, lứa ấu trùng đầu tiên đã đến thời điểm lột xác. Chúng nhả ra những sợi tơ mỏng để tạo kén và nằm bên trong chờ đợi quá trình biến đổi cuối cùng. Ngày chúng phá kén chui ra cũng là lúc khu rừng lại có thêm một sát thủ mới. Ong chúa phóng thích pheromone để thông báo cho ong thợ biết nó là mẹ của chúng. Từ đó, ong thợ tuyệt đối trung thành với nó. Có được những trợ thủ này, ong chúa bắt đầu tập trung hoàn toàn vào việc đẻ trứng. Ong thợ phụ trách săn mồi và mở rộng quy mô tổ. Khi số lượng thành viên ngày càng tăng, những con mồi nhỏ lẻ trong tự nhiên đã không còn đủ đáp ứng nhu cầu của cả đàn. Chúng cần một nguồn thức ăn ổn định hơn. Một con ong trinh sát đã phát hiện ra một tổ ong mật. Đó là một đế quốc gồm 30.000 con ong mật. Nếu chiếm được tổ ong này thì số ấu trùng ong mật bên trong đủ để nuôi cả gia đình chúng trong một tháng. Dù đối phương có số lượng lên đến 30.000 con, nhưng con ong trinh sát này vẫn đơn độc lao thẳng vào sâu bên trong tổ ong và lập tức phóng thích pheromone để báo tin cho đồng loại. Loại pheromone này chứa tọa độ và cả quy mô của mục tiêu. Giờ đây, việc nó cần làm chỉ là cố gắng câu giờ lâu nhất có thể, chờ khi lực lượng chi viện tới là có thể bắt đầu cuộc tàn sát. Ong mật cũng hiểu rằng sự xuất hiện của đại quân ong bắp cày đồng nghĩa với sự diệt vong của cả đàn. Muốn bảo vệ tổ, chúng bắt buộc phải giết chết con ong trinh sát này trước. Khi ong chúa phát ra pheromone tấn công, cả đàn lập tức tràn ra và lao vào đối đầu với ong bắp cày. Nhưng chúng không có bất kỳ vũ khí nào đủ sức gây sát thương cho ong bắp cày. Điều duy nhất có thể làm là tận dụng ưu thế số lượng để vây chặt đối thủ, sau đó liên tục cò cờ bay để tạo nhiệt làm nóng cơ thể. Mỗi con ong chỉ tạo được một lượng nhiệt rất nhỏ, nhưng khi chúng hợp lực, sức nóng tạo ra lại vô cùng khủng khiếp. Qua camera nhiệt, có thể thấy nhiệt độ ở trung tâm đang tăng lên không ngừng. Ong mật giữ nhiệt độ ổn định ở mức 47 độ C, bởi đây là mức nhiệt có thể giết chết ong bắp cày. Cuối cùng, con ong bắp cày trinh sát bị nướng chín ngay tại chỗ. Đây là chiến thuật phòng vệ mà ong mật đã truyền lại qua hàng triệu năm. Nhưng lúc này, quân tăng viện của ong bắp cày đã đến ngay trước cửa tổ. Và lần này, chúng kéo đến đủ cả 30 con. Dù ong mật rất sợ hãi, nhưng để bảo vệ tổ và ấu trùng, chúng vẫn đồng loạt bò ra ngoài để chuẩn bị chiến đấu. Nhóm ong bắp cày không nương tay mà lập tức mở cuộc tấn công. Và sức chiến đấu của chúng vô cùng khủng khiếp. Chỉ cần một cú ngoạm từ chiếc hàm sắc bén là một con ong mật mất mạng. Nhiệt độ cao là điểm yếu duy nhất của chúng, nhưng đội quân này không hề cho ong mật cơ hội áp sát để tạo nhiệt. Mỗi lần ong mật tiến lại gần, chúng liền tản ra để phân tán sức nóng. Và trong lúc di chuyển linh hoạt, chúng liên tục giết đối thủ. Đàn ong bắp cày đã kích hoạt chế độ tàn sát. Chúng giết hơn 50 con ong mật chỉ trong 1 phút. Chỉ với 30 con ong bắp cày, chúng đã tiêu diệt 30.000 ong mật trong 3 giờ. Sự hy sinh của những con ong mật là vô ích,
nhưng dù biết chắc cái chết, chúng vẫn lao vào chiến đấu không do dự. Cuối cùng, tổ ong bị phá hủy hoàn toàn, ong chúa cũng bị giết chết. Trong khi đó, nhóm ong bắp cày không mất một con nào, nhưng ấu trùng ong mật kia lập tức trở thành nguồn thức ăn của ong bắp cày. Ong bắp cày sẽ nhai mồi thành dạng hồ mềm để đút cho ấu trùng của mình. Sau khi tiêu hóa, ấu trùng sẽ tiết ra hỗn hợp axit amin từ miệng. Hỗn hợp này chính là nguồn dinh dưỡng cốt lõi của ong thợ. Không chỉ cung cấp năng lượng để chúng bay 70 km mỗi ngày, mà còn thúc đẩy quá trình chuyển hóa chất béo, tăng cường chức năng gan và thận. Nhờ nguồn thức ăn dồi dào này, đội quân của ong chúa tiếp tục tăng mạnh về số lượng. Riêng số lượng ấu trùng đã đạt đến 300 con. Đám nhỏ này ăn cực kỳ khỏe, ong thợ phải liên tục ra ngoài săn mồi. Khi số lượng của chúng đã ngang bằng với số ong thợ, điều đó có nghĩa là ong chúa sẽ bắt đầu nuôi thế hệ ong chúa và ong đực mới. Nhưng lúc này, nhiệt độ ngày càng lạnh hơn. Số mồi ong thợ mang về mỗi ngày đã không còn đủ cho nhu cầu lớn lên của ấu trùng. Để tìm thêm thức ăn, ong trinh sát buộc phải mở rộng phạm vi tìm kiếm. Cuối cùng, chúng phát hiện một tổ ong bắp cày nhỏ trong thung lũng cách đây hơn chục km. Đây cũng trở thành hy vọng sống sót qua mùa đông cuối cùng của cả đàn. Nhưng đồng thời, đó cũng là một thử thách vô cùng lớn. Dù đối thủ có kích thước nhỏ hơn ong bắp cày châu Á rất nhiều, nhưng số lượng của chúng lại vượt quá 1.500 con, gấp nhiều lần so với đàn ong bắp cày tấn công. Trước cuộc tấn công của kẻ địch hùng mạnh, ong chúa của ong bắp cày nhỏ lập tức phát lệnh tấn công. Ong bắp cày nhỏ cũng sở hữu cặp hàm sắc bén và ngòi độc. Sức chiến đấu của chúng cũng vô cùng dữ dội, chúng lao vào điên cuồng cắn xé lũ ong bắp cày lớn. Cuối cùng, phải trả giá bằng cái chết của hơn trăm con, ong bắp cày nhỏ cũng hạ được vài con ong bắp cày lớn làm nhiệm vụ trinh sát. Tuy mối nguy tạm thời được đẩy lùi, nhưng nơi này đã bị đánh dấu bằng pheromone. Chẳng bao lâu nữa, đại quân ong bắp cày sẽ kéo đến. Và lần này, gần như cả binh đoàn ong bắp cày đều ra trận, ngay cả ong chúa cũng đích thân dẫn đội. Trong trận này, ong bắp cày đã thay đổi chiến thuật. Chúng lập tức chiếm lấy toàn bộ lối ra vào tổ ong bắp cày nhỏ và bắt đầu một cuộc tàn sát điên cuồng. Ong bắp cày nhỏ liều chết chống trả nhưng vẫn thương vong nặng nề. Cuối cùng, tuyến phòng thủ hoàn toàn sụp đổ. Trong tuyệt vọng, đàn ong bắp cày nhỏ chỉ còn cách lập tức theo ong chúa bỏ tổ chạy trốn. Ong bắp cày lớn lại một lần nữa giành chiến thắng trong trận chiến này. Số ấu trùng bên trong đủ để nuôi dưỡng những ong chúa tương lai. Thế nhưng, đúng lúc vừa giành được thắng lợi và ấu trùng cuối cùng cũng có đủ thức ăn, thì bi kịch xảy ra. Trong trận chiến vừa rồi, ong chúa đã mất đi khả năng tiết ra pheromone kiểm soát ong đực. Những con ong thợ cực kỳ nhạy cảm, nhanh chóng nhận ra sự bất lực của ong chúa. Đám ong con từng trung thành lập tức quay lưng. Không chút do dự, chúng giết chết luôn ong mẹ đã sinh ra mình. Giờ đây, khi không còn pheromone kìm giữ, khoảng trống quyền lực đã châm ngòi cho một cuộc nội chiến đẫm máu. Bầy ong thợ bắt đầu quay sang tàn sát lẫn nhau. Ngay cả những ấu trùng chưa kịp nở cũng không được tha. Một đế quốc hùng mạnh sụp đổ tại đây. May mắn thay, giữa đống tàn tích đổ nát ấy, một sinh linh bé nhỏ đang cố gắng cắn vỡ chiếc kén đang giam giữ mình. Nó là dòng máu duy nhất còn sót lại của ong chúa đời trước, và cũng chính là ong chúa của tương lai. Có lẽ sứ mệnh duy trì nòi giống đã được khắc sâu vào trong bộ gen của nó. Khi mùa xuân đến, vạn vật hồi sinh, con ong chúa này cũng sẽ chui ra khỏi kén và bắt đầu một hành trình mới. Xin cảm ơn các nhà khám phá đã tham gia hội viên của kênh và tất cả bạn đã ủng hộ qua Super Thanks, Super Stickers, Super Chat. Sự đồng hành của các bạn giúp Nozick duy trì và nâng cấp chất lượng nội dung mỗi ngày. Mình luôn trân trọng, ghi nhớ và sẽ nỗ lực làm tốt hơn trong từng video để mang lại những nội dung hữu ích nhất cho mọi người.